Bạn mà đi Volkswagen Tiguan về quê thì có khi người ta sẽ gọi nó là ô tô Trung Quốc mà còn không biết cách đọc tên của nó như thế nào. Còn nếu bạn đi chiếc xe này về quê chắc chắn người ta sẽ gọi nó là xe tàu. Ngay từ phút đầu tiên các bạn bước lên chiếc xe này, đó là một phần hộp số thể hiện hết sức là sang và khả năng đỗ xe tự động. Lại là những thứ mà các bạn phải tìm tới với những mẫu xe khoảng gấp đôi tiền mới có được. Chúng ta quay trở lại với chiếc Beijing X7 và tôi sẽ vẫn nhắc tới một thứ quá quan trọng với một chiếc xe hơi, có thể nói rằng nó phải chiếm tới 70% sự thành công của chiếc xe hơi, đó là động cơ. Khác với phong cách tiếp cận của chiếc Yachty Z8 thì các bạn có thể thấy rằng động cơ 1.5 tăng áp của chiếc Beijing X7 không gắn với bất cứ một cái tên nổi tiếng nào, không có Mitsubishi ở đây. Thế nên đâu đó thì chúng ta sẽ phải chấp nhận một sự đánh đổi ở đây, đó là bỏ ra khoảng 700 triệu. Các bạn sẽ có một khối động cơ mà chưa được kiểm chứng. Và nếu chấp nhận được điều đó thì hiệu năng của nó mang lại là gì? Đầu tiên thì tôi muốn nói rằng đây không phải là một cỗ máy quá êm mượt, quá là tĩnh lặng. Ngay từ giây phút đầu tiên khi mà tôi nhìn thấy cái ngoại hình quá đẹp mắt và thậm chí có phần hạng sang của chiếc Beijing X7, tôi luôn luôn tưởng tượng ra cái phong cách máy của nó cũng sẽ hạng sang cơ. Nhưng thực tế thì cầm lái chiếc xe này, nếu các bạn thường xuyên di chuyển trong đô thị, tăng tốc, giảm tốc, luẩn quẩn ở 1.000 đến 1.500 vòng một phút, các bạn sẽ nghe ra tiếng máy một mức độ rung ở ngưỡng rất là nhẹ nhàng thôi. Thứ mà khiến cho tôi cảm thấy thất vọng ở đây là vì ngoại hình nó quá đẹp, nên là động cơ nó chưa đáp ứng được cái kỳ vọng của tôi. Còn thực tế thì không có gì để chê nếu mà nói về phong cách vận hành của động cơ nói chung. Tuy nhiên thì xe hơi nó vẫn sẽ có giới hạn của nó thôi. Với 1.5 188 mã lực thì các bạn di chuyển trên cao tốc 5B đừng kỳ vọng đây là một chiếc siêu xe. Chúng ta sẽ gặp những chiếc xe vượt qua chúng ta theo phong cách rất là dữ dội và các bạn đừng cố để đuổi theo. 120 km/h đủ tạo nên sức ép cho khối động cơ này rồi. Và vẫn nói về những cái trải nghiệm với vận tốc cao thì lại một thứ nữa khiến cho tôi rất hài lòng với khối động cơ 1.5 này, đó là khi các bạn cần những cái pha bứt tốc tức thời, chúng ta đẩy tua lên cao thì cái tiếng máy, cái tiếng gầm gừ của động cơ nó rất là chắc. Tuy vậy với sức kéo được bung hết ở giải tua đầu, chạy chiếc Beijing X7 trên cao tốc bạn sẽ thực sự phải học cách đi thong thả. Mọi thao tác đạp thấp với chiếc X7 đều là vô nghĩa. Tua máy bị đẩy lên rất cao, xe giữ tua cao lâu mà vận tốc không thay đổi được bao nhiêu, mà đó mới chỉ là trải nghiệm với một người lái. Tôi cũng đã nhắc tới khá là nhiều quan điểm bảo vệ cho cái ý kiến của tôi, đó là đây là một trong những chiếc xe rẻ nhất thị trường Việt Nam hiện nay. Nó không phải là rẻ về thị giá mà là nó rẻ về bài toán tổng thể giá trị mang lại trên giá tiền. Và bây giờ chúng ta sẽ phải đến với một khu vực nữa, một khu vực mà X7 cũng rất là sừng sỏ, tiếp tục đè đầu những chiếc trên 1 tỷ. Về mặt danh sách ở trên giấy thì rõ ràng là Beijing X7 rất thuyết phục nói về những trang bị an toàn rồi, nhưng tôi muốn nói về cái cách nó vận hành nữa cơ. Thứ mà người ta đầu tư vào đây quả thật là đáng ghi nhận. Hãy nói về chế độ tự động giữ làn trước. Với đại bộ phận những chiếc xe mà các bạn gặp ở thị trường Việt Nam thì việc tự động giữ làn sẽ diễn ra theo kiểu khi mà xe bắt đầu va phải làn thì vô lăng mới bắt đầu nắn. Còn với chiếc Beijing X7 các bạn sẽ luôn luôn thấy vô lăng nắn, vô lăng luôn tìm cách giữ chúng ta ở trong trung tâm của làn. Tính năng auto hold ở dưới này nữa cũng là một thứ rất đáng khen. Các bạn sẽ có một cái trải nghiệm khi mà đạp ga đi, xe không hề có một khoảng hẫng, một khoảng giật thông thường mà chúng ta sẽ gặp ở trên những chiếc xe phổ thông. Tiếp đó thì Adaptive Cruise Control, một thứ mà chúng ta chắc chắn sẽ dùng và hữu ích ở môi trường Việt Nam. Thì chiếc Beijing X7 cũng mang lại cho tôi một mức độ hài lòng rất tốt. Các bạn có một khả năng mà nhận diện được vật cản từ rất sớm, rất nhạy. Ngay cả một số tình huống mà tôi gặp phải cả xe máy ở trên cao tốc họ cắt vào, Beijing X7 vẫn nhận. Rồi cái khả năng mà giảm tốc và tăng tốc nó đều mượt mà, chứ nó không phải theo kiểu phong cách giật cục. Thứ phong cách phổ biến mà khiến cho tính năng Adaptive Cruise Control trở nên vô dụng ở môi trường Việt Nam. Như vậy có lẽ là đã quá đủ những cái lời khen dành cho chiếc xe Trung Quốc này. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về một thứ mà tôi không thực sự hài lòng, đó là hệ thống treo. Hệ thống treo của chiếc Beijing X7 tổng thể nó sẽ mang lại một cái cảm giác mà tôi gọi là mỏng.
các bạn sẽ không có cái sự đầm dính như những gì mà chúng ta tưởng tượng. Đâu đó trên internet thì các bạn có thể đã nhìn thấy những cái video soi gầm X7, cảm thấy những cái càng của X7 dày cứng như lắc A, nhưng không, các bạn sẽ không có cái hiệu năng mà tôi gọi là đầm dính của chiếc VinFast Lux A đâu. Ở đây chiếc X7 sẽ chỉ thực sự là êm khi mà các bạn di chuyển trên những mặt đường bằng phẳng. Còn nếu mà di chuyển trên cao tốc 5B giữ đều 120, các bạn sẽ thỉnh thoảng cảm thấy mức độ bập bềnh nhất định, một cái sự dao động. Và cái sự hơi lỏng lẻo đó sẽ là điểm mà các bạn sẽ khó có thể cầm chiếc Beijing X7 thử nghiệm lên vận tốc khoảng 150 km/h. Mặc dù tôi nói rằng chiếc xe này có một phần động cơ thừa sức làm được điều đó. Và như vậy thì cho tới thời điểm hiện tại, sau khoảng 4 năm tạo sóng với chiếc Yoti Z8 với chiếc Beijing X7 thì rõ ràng là xe Trung Quốc với quan điểm riêng của tôi vẫn chưa thể nào thực sự là thuyết phục nói về phần treo. Các bạn sẽ chỉ có thể tìm kiếm một trong hai khía cạnh thôi. Chiếc Z8 đâu đấy là quá cứng và hơi mệt mỏi, còn chiếc X7 thì đâu đấy là hơi mỏng với một chiếc xe to con như thế này. Và cuối cùng là một chi tiết mà có lẽ là anh bạn tôi sẽ không ưa thích lắm đâu, nhưng rất tiếc là trong một bài đánh giá mang tính chất là in-depth review tôi sẽ buộc phải làm thế. Đó là cảm giác lái. Mặc dù ngay từ khi bước lên chiếc xe này tôi đã chuyển chế độ lái Power Steering sang Sport, nhưng những gì mà tôi cảm nhận được vẫn là một sự lỏng lẻo và mơ hồ. Nếu để nói về cái cảm giác lái thì tôi đánh giá chiếc Yoti Z8 còn thú vị hơn cơ. Mặc dù Z8 không phải là một chiếc xe lái tốt, nhưng ít nhất nó có cái sự cứng cáp cần thiết. Còn ở đây với chiếc X7 rất tiếc là các bạn sẽ có một cái kiểu trợ lực điện quá lỏng. Mức độ phản hồi từ mặt đường lên cũng không có gì, mức độ truyền đạt xuống cũng rất là chậm chạp, rất là thiếu kết nối. Thực sự mà nói thì có lẽ chúng ta đang đòi hỏi hơi nhiều ở một chiếc xe có mức giá chưa đến 700 triệu ở thị trường Việt Nam. Nó có quá nhiều giá trị tốt rồi, thế nên một cái cảm giác lái dưới mức trung bình tôi cho là không phải điểm trừ với chiếc xe này. Và cho tới giờ phút này thì tôi tin rằng video của chúng tôi chắc quá dài để mọi người có thể xem một cách rất là kỹ lưỡng. Vậy thì kết luận cuối cùng của tôi là gì với những chiếc như Beijing X7? Bài toán mà các bạn cần phải chấp nhận, đây là một chiếc xe rất mới, nó chưa có kiểm chứng, nhưng giá trị nó mang lại tại thời điểm hiện tại với vai trò là một chiếc xe mới thì quá tốt. Tôi nói rằng nếu nó đóng một cái logo quen thuộc, ví dụ là Toyota, thì các bạn có thể phải mua nó mức giá khoảng 2 tỷ đồng. Chuyện rất bình thường. Còn về mặt tương lai thì rõ ràng các bạn có thể thấy những cái thương hiệu xe Trung Quốc nói chung ở Việt Nam, các bạn sẽ gặp phải cái bài toán khá quen thuộc thôi. Đó là sự đảm bảo hiện diện hình ảnh của hãng sẽ không được lâu dài. Và tôi cho rằng cũng sẽ có một số bạn đặt ra câu hỏi là tại sao MG các bạn gọi là xe Trung Quốc mà lại có mức giá đắt hơn đến như vậy. Thì hãy nhìn vào hệ thống đại lý và cái cách mà họ phân phối các mẫu xe ở thị trường Việt Nam. Còn với những thương hiệu như là 3X hay là Yoti hay là Beijing nói chung thì câu chuyện rõ ràng nó rất khác. Và tổng kết lại chúng ta sẽ vẫn phải đánh đổi. Với tôi, hiện tại, thời điểm này, Beijing X7 chắc chắn là một trong những chiếc xe rẻ nhất thị trường Việt Nam. Còn có chấp nhận được nó hay không, nó sẽ tùy thuộc vào gu của các bạn, tùy thuộc vào sự lựa chọn. Các bạn chọn giá trị gì và chấp nhận giá trị gì. Video đánh giá chiếc Beijing X7 của GearUp tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh em đã dành thời gian theo dõi và nhớ chia sẻ nếu cảm thấy thú vị. Hẹn gặp lại ở một video tiếp theo. Bạn mà đi Volkswagen Tiguan về quê thì có khi người ta sẽ gọi nó là ô tô Trung Quốc mà còn không biết cách đọc tên của nó như thế nào. Còn nếu bạn đi chiếc xe này về quê chắc chắn người ta sẽ gọi nó là xe tàu và nói Beijing X7 như một ngôn ngữ cửa miệng. Đó là lý do vì sao mà chúng ta sẽ có video review với chiếc xe không còn quá mới này, chiếc Beijing X7.